trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết quyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Bao sóng gió nắng mưa ta có sợ gì đâu.
quá mau. Giấc mơ mình cùng xây đắp cho nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu. Chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió. Sống chung với nhau và trở thành một gia đình thì chúng tôi bên gia đình chúng tôi cũng có chọn ngày này tháng tốt để qua và cũng mang theo xin lễ gọi là dạ hỏi, kính mong quý vị bên chàng gái chấp thuận để cho hai cháu sớm tiến tới. Và tôi cũng trân trọng kính mời ông Nguyễn Văn Quán là cha ruột của Minh Hiếu và ông Phan Như Thành là cha ruột của Như Ý đứng lên để gọi là mở nắp để cho mọi người được xóm đường.
Thì hôm nay là ngày này tốt thì cháu để mình tổ chức cái này. Vì gia đình tôi đi nhậu rồi để cháu được hai cháu được không đồ nhà tốt đại diện tôi để giới thiệu là chú Lý Thành, em Thành, em còn vợ chú Thành chú Thiên Nga, chị thứ sáu, thứ sáu là chị bên phải của bên bà xã đi vợ chú Thành, còn là bà xã tôi gần đây bà rồi thôi chúc mừng Do you wanna marry me? Do you wanna marry me?
khi quen em phút ban đầu, cuộc sống anh khác xưa nhiều lắm. Cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đổi thay từng ngày. Anh biết quý trọng từng giây phút khi có em bên cạnh. Tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hàng mong. Ở bên em bao muôn phiền lo lắng trong anh tan biến hết. Chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt lại nhận lấy đinh hôn của anh thật lòng. Vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh. Cho anh cuộc sống đời anh ấp tiếng cười rộn vang.
xa gọi được tin lên ngôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi ngày dịu dàng chúng đôi. Em bên anh chiều vàng thu rơi ngày dịu dàng mình chỉ cần nhau thôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi ngày dịu dàng chúng đôi. Chỉ yêu em và yêu em và thế biết đến bao giờ từng.
thể quý vị quan khách đến tham dự buổi tiệc yêu quý của cô dâu Như Ý sinh nhật cùng chú rể Minh Hiếu. Để đầu tiên thay mặt chúng ta biết tiệc của hội nghị Aurora Review, chúng tôi xin gửi đến toàn thể quý vị quan khách lời chúc sức khỏe, lời chào trân trọng. Và kính thưa quý vị, chúng ta cũng đã gần bước sang năm 2022 và trong không khí vui tươi rộn rã của những ngày mùa xuân, thì thay mặt cho trung tâm biến tiệm của hội nghị Aurora Review, chúng tôi xin chúc tất cả quý vị cùng gia quyến với một mùa Giáng sinh an lành và cùng gia đình của chúng ta dồi dào sức khỏe. Một lần nữa xin chúc tất cả quý vị rất nhiều. Và kính thưa quý vị, hôm nay là ngày vui trọng đại của cô dâu Như Ý và chú rể Minh Hiếu, bởi vì kể từ thời khắc này hai bạn đã chính thức nắm tay nhau bước vào ngưỡng cửa của đời sống hôn nhân, đời sống gia đình. Và sự hiện diện của quý vị nơi đây có tất cả tình yêu thương và lòng ngưỡng mộ để cùng chúc và nguyện xin cho tình yêu của anh chị sẽ trở thành mối tương duyên của thân cùng với những niềm vui bất tận. Vâng thú vị, và giờ đây chúng ta dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chào đón cô dâu Như Ý và chú rể Minh Hiếu. Là song thân của cô dâu, một tràng pháo tay thân tâm nhiệt để cho đón đại diện họ nhà gái của chúng ta. Sự hiện diện của tất cả quý vị là niềm vinh hạnh của gia đình của chúng tôi, và chúng tôi xin gửi lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất đến toàn thể quý vị có mặt trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay. Và trong thời gian tiếp đó, nếu có gì sơ sót, mong tất cả quý vị chúng ta cùng bỏ qua cho hai họ cũng như Đô Quy Ngư. Một lần nữa chúng tôi xin cảm ơn và chúc tất cả quý vị có một buổi tiệc ngon miệng, vui vẻ và tràn đầy hạnh phúc. Và bây giờ xin mời chú rể và cô dâu tới đây phía trước cùng nhau cắt bánh cưới cũng như cùng nhau chia ngọt sẽ bồi trong những ngày tháng sắp tới. So nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in from now to my very last breath. This day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight.
love is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in, with all my heart I xin kính mời hai họ cùng nhau nâng ly rượu Phật gia. Xin mời toàn thể những quan khách chúng ta cùng nâng ly để chúc mừng và thành thúc hai họ cùng nhau hạnh phúc của đồng viên. Tôi xin mời nâng ly và cùng nhau đếm ba, một. Ta đã thành gia đình rồi. Em đừng lo, anh tự biết trách nhiệm với em. Anh sẽ luôn bên em cho dù thế nào. Vợ chồng ta sẽ mãi chung một mái nhà. Cảm ơn em đã tin anh bao năm qua nhé vợ. Anh sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ lấy em. Trong tương lai con chúng ta cho dù gái trai, thì vợ yêu ơi hạnh phúc ấy chẳng chi sánh bà. Này cảm ơn nhé vợ ơi, này cảm ơn nhé vợ ơi. Em bên anh dù bao nhiêu khó khăn, em vẫn tâm chẳng lời thở than. Này cảm ơn nhé vợ ơi, này cảm ơn nhé vợ ơi. Bao yêu thương dành cho em cả đôi, anh sẽ chắc chắn cho em được vui. Cảm ơn em đã tin anh bao năm qua nhé vợ. Anh sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ lấy em. Trong tương lai con chúng ta cho dù gái trai, thì vợ yêu ơi hạnh phúc ấy chẳng chi sánh bà. Này cảm ơn nhé vợ ơi, này cảm ơn nhé vợ ơi. Em bên anh dù bao nhiêu khó khăn, em vẫn tâm chẳng lời thở than. Này cảm ơn nhé vợ ơi, này cảm ơn nhé vợ ơi. Bao yêu thương dành cho em cả đôi, anh sẽ chắc chắn cho em được vui. Này cảm ơn nhé vợ ơi, này cảm ơn nhé vợ ơi. Em bên anh dù bao nhiêu khó khăn, em quan tâm chẳng lời than thở. Này cảm ơn nhé vợ ơi, này cảm ơn nhé vợ ơi. Bao yêu thương dành cho em cả đôi, anh sẽ chắc chắn cho em được vui.
anh sẽ chắc chắn cho em được vui. Sau cơn mưa lá trên xe nắng lạnh, như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu chúng ta đã.